Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Tuần này, Hana xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn cách làm dầu cháo quẩy. Công thức vừa đơn giản, nhanh gọn lẹ, mà thành phẩm thì rất là ngon. Lớp bên ngoài thì dai giòn, bên trong thì mềm xốp, đặc biệt là bánh phình to và rỗng ruột. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana. Phần trứng gà trong công thức này Hana sử dụng một cái, cân luôn cả vỏ là 52 gram. Sau khi đánh đều lòng đỏ và lòng trắng thì thêm vào 95 ml nước. Và 100 ml sữa. Nếu cô bác, anh chị và các bạn ở Việt Nam, mình sử dụng sữa loại không đường, khuấy đều lên. Bột thì Hana sử dụng bột mì đa dụng 350 gram, 5 gram bột nở, 2 gram muối nở và 4 gram muối, rây đều hỗn hợp lại. Sau khi rây bột xong thì cho từ từ phần hỗn hợp nước trứng lúc nãy vào. Mình đừng cho vào một lần kẻo bột bị nhão. Khi cho hết phần nước và phần bột trộn lại đều với nhau, tiếp tục cho thêm một muỗng canh dầu và dùng tay nhồi bột thành một khối. Làm dầu cháo quẩy thì cô bác, anh chị và các bạn không cần phải nhồi lâu quá, chỉ cần trộn đều các nguyên liệu lại với nhau là được. Để giúp cho bột được mịn màng và đều hơn thì mình không cần phải nhồi bột, mà mình chỉ cần ấn và gập bột. Trước khi cho khối bột ra bàn, cô bác, anh chị và các bạn nhớ áo một lớp dầu để chống dính phía dưới và dùng tay vừa ấn vừa đẩy khối bột ra, sau đó gập bột theo chiều ngang và chiều dọc làm 3. Sau lần ấn thứ nhất, bột bây giờ có vẻ mịn màng hơn. Mình sẽ đậy kín bột lại và để bột nghỉ khoảng 10 phút. Sau 10 phút, mình lại tiếp tục ấn và gập khối bột giống như lúc nãy. Và tiếp tục để khối bột nghỉ thêm 10 phút nữa. Sau 10 phút, mình lại tiếp tục ấn và gập bột lần 3. Tổng cộng là 3 lần ấn và gập bột. Lần cuối cùng này, cô bác, anh chị và các bạn có thể thấy bột vừa dai vừa mịn. Mình sẽ dàn đều khối bột ra, cuộn tròn lại và bọc kín để cho bột nghỉ 4 tiếng. Hoặc nếu cô bác, anh chị và các bạn chưa làm liền, mình có thể bọc kín bột lại, để qua đêm trong tủ lạnh, nhưng mà mình đừng để lâu quá 8 tiếng.
Phần bột này Hana để bên ngoài là 4 tiếng. Sau 4 tiếng, bây giờ mình không dùng dầu ăn chống dính nữa mà mình dùng bột để chống dính phần phía dưới. Dùng tay kéo dài khối bột ra, sau đó mình sẽ cán nhẹ lên mặt bột sao cho bột có chiều dày khoảng 1 cm và bề ngang khoảng 12 cm là được. Phần áo bột phía dưới cô bác anh chị và các bạn nhớ chống dính cho kỹ, vì nếu mà mình làm không kỹ một chút, mình cán bột xong mình lấy bột lên, bột bị dính xuống mặt bàn, bánh sẽ bị chai và không nở. Ở mặt trên thì mình không cần phải áo bột kỹ, mình chỉ cần áo một lớp bột mỏng sao cho mình cán không bị dính là được. Nếu cô bác anh chị và các bạn áo lớp bột phía trên dày quá một chút, mình úp hai mặt lại với nhau, không đủ độ kích dính, chiên dễ bị tách rời. Để bánh có độ nở và có hình dáng đẹp thì Hana thấy mình chia bột khoảng 3 cm là được. Sau khi chia bột xong, mình sẽ áo đều một lớp bột ở hai bên cạnh vừa cắt lúc nãy. Mình làm như vậy thì phần bánh khi chiên tách ra có hình dáng đẹp hơn. Dùng khăn đậy bột lại để tránh bột bị khô và để qua một bên. Bây giờ mình sẽ đi đun nóng phần dầu ăn. Khi dầu đạt nhiệt độ khoảng 130 tới 140 độ C, hoặc là cô bác anh chị và các bạn dùng tay mình cảm nhận được hơi nóng của dầu bốc lên. Lúc này mình mới đi ghép hai miếng bột lại với nhau. Mình sẽ dùng đũa nhúng nước, sau đó gạch lên mặt bột ở phần chánh giữa, một miếng gạch và một miếng bỏ. Mình gạch xen kẽ như vậy. Sau đó mình sẽ dùng mặt bột không có thấm nước úp lên mặt bột có thấm nước và dùng cán dao mình ấn lên phần chánh giữa. Mình làm như vậy để kết dính hai miếng bột lại với nhau. Nếu cô bác anh chị và các bạn thích những gì Hana chia sẻ, nhớ cho Hana xin một like, một đăng ký và một bình luận phía dưới để kênh của Hana được tiếp cận với nhiều người. Hana cảm ơn cô bác anh chị và các bạn rất nhiều. Nhiệt độ chiên bánh thích hợp là từ 180 tới 190 độ C, hoặc là cô bác anh chị và các bạn thử thấy dầu sôi, mình thả một miếng bột vào, 1-2 giây bột nổi lên lập tức là mình bắt đầu đi chiên bánh. Dùng tay kéo nhẹ hai đầu bột ra, cho phần chánh giữa bột xuống dưới dầu trước và đợi khoảng vài giây cho tới khi bột nổi lên. Khi bột nổi lên mình sẽ dùng đũa trở đều bên trái và bên phải liên tục như vậy cho tới khi bột đạt hết độ nở thì mình ngưng lại. Sau khi bột đã đạt đủ độ nở, mình không cần phải lật bột liên tục mà lâu lâu mình trở đều cho bột dàn đều hai mặt thì mình sẽ vớt ra. Một điểm lưu ý nữa là nếu mà cô bác anh chị và các bạn mình chiên một lúc hai cái bánh thì phần chảo này không đủ độ nở. Phần bánh một bên thì nở đều, một bên thì nở ít. Hana chiên thử để cô bác anh chị và các bạn để ý. Phần đầu bánh cho vào sau, một bên nở tốt và một bên nở không tốt, vì không có chỗ để cho bánh nở và mình cũng không lật bánh được nhanh và đều. Vì vậy, mỗi cái bánh chiên rất là nhanh, nên cô bác anh chị và các bạn nhớ mình chiên một lần một cái. Nếu mà mình có chảo lớn hơn thì mình có thể chiên hai cái. Nếu mà mình chiên một cái thì bánh đủ độ nở tốt, sẽ căng phồng và rỗng ruột ngon hơn. Nếu cô bác anh chị và các bạn làm như những gì Hana chia sẻ thì rất là dễ dàng thành công món dâu cháo quẩy này. Vỏ bánh bên ngoài thì dai giòn, bên trong thì mềm xốp. Ruột bánh thì phồng to, có rất nhiều lỗ khí bên trong. Hy vọng cô bác anh chị và các bạn sẽ thích cách làm này. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Hana kính chúc cô bác anh chị và các bạn cuối tuần vui vẻ bên người thân và gia đình của mình.